Quay đây. Đó. 20.000. Không. Không là tính là hay quên đấy. Cái này là nó ngon trẻ hơn con hôm qua. Bé á? Ok. Ok chị. Vâng vâng. Được. Đẹp hơn như chị là hơi ké đấy. Quả này cũng ngọt rồi. Nhưng mà ngọt rồi. Đó, đây là cân đấy. như đó. Đây là nó có ngọt ngọt này nhạt nhạt. Nhưng mà cái nào? Nó chỉ còn là với nhau. Không, ăn được. Cân mình ở đấy á. Đây này. Biết cân đâu rồi? Cân trên đấy.
buổi chiều nữa này còn quay hết nữa thì bán nhiều. bán chắc thì bảo món này ngồi vào đây là nguy hiểm. Đấy, bên kia cơm này anh có sai lầm. Thật. Em biết đến lúc mời người ta ai mua nó mua được mà. Vẫn đi. Cân đi đi. Bao nhiêu hả bao? Chưa cân. Ra bà cho đủ 5 cân đi. Hôm nay thôi rồi. Còn mấy cân này chị ơi? Bán hàng. Người ta muốn mua là không bán. Thế rồi em ơi, thế đi đi. Chị đấy mà có thì chị nó bảo nó bán nhãn. Chơi cho bạn chơi nhé. Đây có ai đây nhỉ? Đây này muốn ra tí mà này. Có mùi sợ. Nhãn, ăn gì đấy? Nhãn không? Lê chua chát. Xấu, với lại quả này là xấu. Có gì nấu rồi, Than ơi?
Cho nên cái tôi ăn lão cho nên tối lại trong non bò chai này bò hí tỏi mà nhỉ non bò chai thì đi bò không có mày cô làm trái tòn mỗi quên mỗi tung bởi tới về mới tu yếu khô yếm tu chậm cái này thì yếm hiu yếm bởi yếm hiu con lại về Ý các có hải khâu xiêm con có hoài thì xiêm hiếu con tới mình cố tinh tăng đủ gì mình họ cho tung mã ní đó gì mình thun tính ghéo giả mài tung mã thêm khóm thêm buổi tối đang hơi mà cái đằng không tội không có mình tội cầm dùng quả bơi này gồm bông ấy nè qua bên năm một này cũng mới để nữa. Hai bà đang vẽ ngô à? Hai cháu đi đến nào? Vâng, cháu đi chơi bà. Bà ơi, hôm nay cháu đi thu hoạch lê ấy, thì cháu có mang một chút lê đến biếu cho hai bà ăn thử. Vâng. Thế thì cháu khác về nhà lấy ghế ngồi. À vâng. Bà khác về nhà lấy ghế lấy rau về Vâng. Ghế trong nhà bà, đây thì cháu đi lấy. Ô, có biết nhìn ngon bà mới ngon lắm, ngon nữa, ngon lắm. Thế bằng nó tiêu nhìn cô ha. Quả của bà cũng ngon lắm, đẹp lắm. Cô bà ha. Quả ly cua. Này hôm mai quả ly ơi. Để cháu gọt quả cho hai bà ăn nhé. Đây thì mày là quả ly nữa. Đây là quả ly cháu đi thu hoạch ở lại tận trên cây xa lắm bà. Quả tiêu như con tiêu là ủ tàu ủ có ba gì nè. Rất tự nhiên. Đây bà ơi, cháu mời bà ăn quả hả bà? Dạ. Bà ơi, ăn đi bà. Cháu ăn đi. Vâng. Bà ăn quả đi. Cháu cũng ăn đi. Vâng, bà ăn đi. Ngon không bà? Ngon. Vâng. Khó. Bà ơi đây, ăn đi. Quả ăn ngon thế cháu lấy ở đâu về? Cái quả này cháu luôn lấy ở khá là xa bà. Vâng. Ngon thì bán nhiều vào nhá. Bà hãy bán đi. Quả ngon mà nhỉ? Bà ở với chơi với bà ở đây có quen không? Quen mà. Trước đây bận nhau đến bây giờ mà. À vâng. Quen nhau. Trước đây bà cũng hay đến chơi thường xuyên mà. Vâng. Nhỉ?
Vâng. cái chuồng gà Đỡ gần nhà em ạ. Gần nhà có đỡ. Đúng là lợn gà Lần này cũng hộ trong đấy à?